Xin chào các nhà huấn luyện, tôi là Leo Leo VGC đây. Trong thế giới Pokemon, có một nhóm sinh vật kỳ bí. Chúng không thuộc bất kỳ vùng đất nào, không dễ dàng xuất hiện trong hành trình thông thường và thường bị gạt ra khỏi ánh đèn sân khấu của những giải đấu chính thức. Chúng là những Pokemon huyền ảo, hay tên khoa học là Mythical Pokemon. Trong các giải đấu VGC chính thức, hầu hết các Pokemon huyền ảo không được phép sử dụng, không phải vì chúng yếu, mà vì chúng quá đặc biệt, không thể có được theo cách thông thường. Thế nhưng, khi bước ra khỏi khuôn khổ VGC, Pokemon huyền ảo lập tức tỏa sáng. Chúng không chỉ là biểu tượng mà còn là vũ khí chiến lược, là kẻ bẻ cong meta, là con ác chủ bài khó đoán nhất trong tay những huấn luyện viên dày dạn kinh nghiệm. Và giờ, hãy cùng khám phá từng huyền ảo một để biết được ai là kẻ mạnh nhất, ai là cơn ác mộng nằm ngoài meta VGC nhé. Đeo Polo vào, chọn Pokemon đầu tiên, vì chuyến hành trình hôm nay bắt đầu rồi. Trong khoảng không vô hạn của vũ trụ, một sinh vật với vầng sáng chói lóa xuất hiện, đó là Arceus, đấng tạo hóa, kẻ viết nên tất cả trong một vũ trụ Pokemon đầy rộng lớn. Không chỉ là biểu tượng tâm linh, Arceus còn là thực thể mạnh nhất mà bất kỳ huấn luyện viên nào cũng ao ước được điều khiển. Với bộ chỉ số tối đa 720 và khả năng biến đổi hệ tùy ý, Arceus không cần đồng đội, nó chính là chiến lược. Arceus không có điểm yếu rõ rệt, nó là Pokemon duy nhất có thể thay đổi hệ bất kỳ nhờ các play hoặc Z Crystal. Không phải chuyên về tấn công, không phải chuyên về phòng thủ, Arceus là sự cân bằng tuyệt đối. Và khi huấn luyện viên giỏi cầm lái, nó trở thành quái vật. Điểm mạnh nhất của Arceus chính là khả năng biến ảo khôn lường của nó. Tùy vào mục đích sử dụng của nhà huấn luyện mà nó có thể hoàn thành cực tốt nhiệm vụ được giao. Arceus có thể là một sweeper vật lý cục xúc với bộ kỹ năng Sword Dance, Extreme Speed, Shadow Claw, Earthquake. Đôi lúc cũng có thể là một sweeper đặc biệt với Calm Mind và Judgment đầy nghệ thuật. Nó cũng có thể là một tăng cơ siêu khó chịu với Recover kết hợp cùng Will-O-Wisp hoặc Raw. Thậm chí cũng đóng vai trò hỗ trợ vô cùng đa dụng với nhiều chiêu thức như Parry Song, Steel Rock, Default, Toxic, vân vân và mây mây. Arceus không có một vai trò cụ thể bởi nó là tất cả. Nó có thể bảo kê đồng đội, có thể dọn team, có thể stun cả ván và trên hết, nó là cái tên mà bất kỳ đối thủ nào cũng phải chuẩn bị trước. Arceus không chỉ là số 1 trong Pokédex mà còn là số 1 trong bảng xếp hạng sức mạnh thật sự. Có những Pokemon khiến người khác kính nể và có những kẻ khiến cả thế giới phải run sợ chỉ vì cái tên. Darkrai, ác mộng sống, hiện thân của sợ hãi. Nó không cần đòn đánh mạnh nhất, không cần tốc độ cao nhất, chỉ cần bạn ngủ quên một giây, cơn ác mộng sẽ nuốt chửng bạn mãi mãi. Darkrai không chỉ là một Pokemon hệ bóng tối đơn thuần, nó là Pokemon chuyên kiểm soát thế trận thông qua hiệu ứng ngủ, rồi từ từ bào mòn đối phương. Từng bị cấm trong Competitive vì quá độc hại, Darkrai là ví dụ hoàn hảo cho sức mạnh tâm lý trong Pokemon. Xét về chỉ số, Darkrai có thiên hướng là một sweeper đặc biệt khá tốt với sức sát thương đặc biệt 135 cùng tốc độ 125, thuộc dạng cao trong meta hiện tại. Nhưng điểm mạnh của ác mộng vĩnh hằng này không chỉ nằm ở bộ chỉ số mỏng dính kia, mà đó là bộ combo tối thượng độc quyền của nó. Sự kết hợp giữa Ability Bad Dreams cùng chiêu Dark Void chính là thứ vũ khí đáng sợ bậc nhất từng gây ra nỗi ám ảnh kinh hoàng trên đấu trường. Thuở thiếu thời, Dark Void sở hữu độ chính xác lên tới 80% đã khiến cho con dân khóc thét khi nó mới chỉ rơi vào tay một hỗ trợ nhỏ bé như Smeargle. Mọi người thử hình dung, với độ chính xác ấy, kết hợp thêm nội tại rút máu đối thủ trong trạng thái ngủ của Darkrai, gần như mọi Pokemon sẽ ngủ đến chết đúng nghĩa đen. Nhận thấy sức mạnh quá lỗi đến từ Dark Void, nên giờ đây chiêu thức này chỉ còn 50% độ chính xác. Tuy nhiên, khi rơi vào tay bậc thầy ác mộng Darkrai thì nó vẫn cực kỳ đáng sợ. Dù đã bị nerf nhiều lần, Darkrai vẫn là pick cực kỳ đáng gờm ở Ubers, Anythingers hoặc giải đấu có Sleep Claws. Darkrai không phải Pokemon của sức mạnh cơ bắp, mà là Pokemon của chiến thuật và tâm lý. Nó gieo rắc sự sợ hãi, gieo mầm hỗn loạn và rồi kết liễu bằng một cú dash pulse lạnh lùng. Darkrai, hiện thân của ác mộng, kẻ kiểm soát sàn đấu bằng sự im lặng chết người. Khi đối thủ vừa kịp bóp tên 3 lượt Calm Mind hay oằn minh với Sword Dance thì Spectral Thief lấy đi tất cả và kết liễu chúng ngay lượt tiếp theo. Tuy nhiên, việc phụ thuộc vào chỉ số gia tăng của đối thủ cũng là con dao hai lưỡi, khiến Macedo khá bị động trong cách vận hành lối đánh. Nếu đối thủ không chơi theo kiểu tăng giảm chỉ số thì Macedo cũng chỉ đóng vai trò như những sweeper vật lý thông thường mà thôi. Macedo không có cốt truyện hoành tráng, không là thần cũng không là vua, nhưng trong trận đấu, nó là cơn ác mộng của mỗi kẻ setup. Nó đánh vào chính những gì bạn mất công xây dựng. Nó dùng chính sức mạnh của bạn để kích liễu bạn. Macedo, chiến binh trong bóng tối, kẻ cấp sức mạnh, sát thủ không tiếng động của vũ trụ Pokemon. Nếu bạn nghe thấy âm thanh của điện xé toạc tiếng gió, nhìn thấy ánh vàng đốt cháy cả không khí, thì đó là lúc bạn đang đối mặt với Zeraora, tia chớp vàng trong làng Pokemon. Sở hữu tốc độ cao nhất trong toàn bộ nhóm Mythical, với chiêu Plasma Fist đặc trưng, Zeraora không chỉ là Pokemon điện nhanh nhất mà là kẻ dọn dẹp mạnh nhất nếu bạn sơ sẩy dù chỉ một lượt. Zeraora sinh ra để tấn công, không stun, không hỗ trợ, không đánh lâu dài. Nó là lead mở trận,
Cleaner cuối game, Revenge Killer tốc độ ánh sáng, là một sát thủ vật lý với tốc độ thuộc dạng đỉnh lưu trong giới Pokemon. Nên khi sử dụng Zeraora, bạn chỉ cần build cho nó tối đa tấn công vật lý cùng với tốc độ kinh hoàng là được. Tuy nhiên, nếu thích phá cách thì bạn cũng có thể cho Zeraora hóa thân thành một pháp sư siêu tốc với Voice Switch vô cùng khó chịu, không giống như hầu hết các Sweeper thông thường. Zeraora là kiểu dễ build, dễ vận hành nhưng cũng khá khó để khắc chế, vì có thể đánh tốt cả vật lý lẫn đặc biệt. Zeraora không cần câu chuyện truyền thuyết, nó không ngủ trong ngàn năm, nó đến, gây điện giật và biến mất như cơn gió. Zeraora, tia chớp trong hình hài Pokemon, và là lựa chọn không thể thiếu cho ai thích đánh nhanh, thắng gọn. Với chiêu đặc trưng Hyper Space Fury, xuyên qua cả Protect, khiến cho Hoopa Unbound trở thành một thực thể rất khó để đối phó một khi đã vào chế độ tấn công. Không chỉ có sát thương đặc biệt cao ngút trời, sức sát thương vật lý của Hoopa Unbound cũng đạt ngưỡng không tưởng với con số 160, biến nó trở thành tay đấm hàng đầu vũ trụ Pokemon. Thế nên, nó có thể chơi theo hướng vật lý, đặc biệt hoặc hỗn hợp, rất khó đoán. Điểm yếu lớn nhất của Hoopa có lẽ nằm ở tốc độ tầm trung, nhưng lại không sở hữu độ trâu lì như những đấu sĩ khác, nên khá khó để có thể vận hành Hoopa hiệu quả. Hoopa Unbound không đến để kéo dài trận, không cần tăng dần sát thương, không cần stun, không cần pivot. Nó vào sân và ép bạn phải chọn ngay giữa hy sinh hoặc sụp đổ. Hoopa Unbound là một pháp sư không gian, chuyên gia kết liễu và là cánh cổng dẫn đến kết thúc ván đấu chỉ sau một lượt. Có Pokemon đến từ bầu trời, có Pokemon bước ra từ giấc mơ, còn Victini nó đến để mang lại chiến thắng. Nhỏ bé, linh hoạt, tưởng chừng chỉ là một biểu tượng, thế nhưng một khi V-Create được tung ra chiến trường, không còn gì ngoài ngọn lửa. Victini không chỉ tượng trưng cho chiến thắng, nó là người tạo ra chiến thắng. Với khả năng chơi cả tấn công vật lý và đặc biệt, cộng thêm kho chiêu cực rộng, nó có thể phù hợp với mọi chiến thuật, từ Stone, Hyper, Fence đến Trick Room. Với bộ chỉ số tổng 600 được phân chia đồng đều, Victini có thể đóng rất nhiều vai trò trong team, tùy theo cách bạn muốn sử dụng nó. Nội tại Victory Star giúp cho độ chính xác của các chiêu thức được tăng thêm một bậc, biến Victini trở thành một con bài cực kỳ phù hợp với đội hình toàn các chiêu có độ chính xác thấp. Mà các bạn biết rồi đấy, đa phần những chiêu có độ chính xác thấp đều là những chiêu rất bá đạo. Một điểm mạnh khác của Victini chính là chiêu V-Create với sát thương lên tới 180 cực khủng bố, đảm bảo khi chiêu thức được tung ra thành công, khó có Pokemon nào có thể sống sót được sau một đòn. Victini không giỏi Stone, cũng chẳng phải Sweeper tốc độ cao, nhưng một khi nó xuất hiện trên sân, nó mang theo chiến thắng đúng như tên gọi của nó. Từ sát thương cực lớn, khả năng phá Stone bằng trick, đến độ chính xác tăng thêm cho đồng đội, Victini là trái tim chiến thuật của nhiều đội hình hiện đại. Victini là biểu tượng chiến thắng, cánh tay trái của lửa, kẻ biến cơ hội thành kết thúc. Tạo quá khứ, một số tìm kiếm tri thức, một số lại muốn hồi sinh sức mạnh để điều khiển, để chinh phục. Genesect là kết quả của lòng tham, một Pokemon cổ đại bị Team Plasma cải tiến thành vũ khí, mang theo nòng pháo khổng lồ trên lưng, biết phân tích mục tiêu và thay đổi hệ thống tấn công theo tình huống. Và giờ đây, Genesect không chỉ là một thí nghiệm, nó là một cỗ máy diệt chủng hoàn hảo. Genesect là Pokemon duy nhất sở hữu hệ côn trùng thép trong nhóm huyền ảo, một hệ cực kỳ lý tưởng để kháng sát thương và kiểm soát meta. Nhưng điều khiến nó đặc biệt chính là Technoblast, chiêu đặc trưng có thể biến hóa hệ tấn công tùy theo prime mà nó đang mang. Chính điều này khiến cho đối thủ của Genesect vô cùng đau đầu khi phải đoán hệ của nó trước khi ra sân. Đoán sai thì thứ chờ đợi chúng chỉ là sự thất bại. Với bộ chỉ số đồng đều ở cả tấn công vật lý lẫn đặc biệt, giúp Genesect không chỉ khó đoán về hệ mà còn linh hoạt ở cả cách thức tấn công. Điểm mạnh khác của Genesect là nội tại Download, một kỹ năng rất hữu ích để thăm dò chỉ số đối thủ cũng như tăng mạnh khả năng tấn công cho Genesect, càng giúp nó linh hoạt hơn trong cách vận hành. Genesect là ví dụ hoàn hảo cho sức mạnh đến từ công nghệ và tính linh hoạt. Nó có thể biến hóa từ kẻ đánh lén thành sát thủ tầm xa, thành đòn bait để bạn xoay chuyển trận đấu. Không quá nhanh, cũng không phòng thủ cao, nhưng một khi được đặt đúng vị trí, Genesect là khẩu đại bác toàn năng, bắn đầu thắng đó. Khi những cỗ máy được tạo ra không chỉ để phục vụ mà để chiến đấu, để thích nghi, để chiến thắng, đó là lúc Magearna xuất hiện. Sinh ra từ bàn tay con người thời cổ đại, Magearna không phải sinh vật sống, nó là trí tuệ, là thép lạnh, là phép màu cơ khí. Khác với hầu hết Pokemon huyền ảo khác, Magearna được xây dựng xoay quanh chiến thuật phối hợp đội hình, không quá nhanh, không gây sốc đam như Hoopa hay Zeraora, nhưng khi đồng đội ngã xuống hoặc kẻ địch bị hạ gục, Magearna trở nên mạnh mẽ hơn từng lượt. Với nội tại sao hết, Magearna càng đánh càng mạnh, càng về cuối trận thì nó càng trở thành một pháo đài hủy diệt đúng nghĩa đen. Thậm chí, giang hồ còn đồn đại rằng một khi tiếng sao hết vang lên, cả chiến trường thuộc về Magearna. Kết hợp với Fleur Cannon, chiêu thức độc quyền có sức công phá lên tới 130. Đây giống như một lời chia tay đầy ngọt ngào cho đồng đội, nhưng vô cùng tàn nhẫn cho kẻ thù của Magearna. Dù mạnh, nhưng Magearna khó khá sử dụng vì tốc độ thấp lẫn lượng máu khá yếu, thế nên nó phụ thuộc rất nhiều vào cách setup của đồng đội để lại. Cơ mà, một khi đã tận dụng tốt các tài nguyên đồng đội trao thì Magearna sẽ không làm phụ lòng bất cứ một người bạn nào đâu. Magearna không nhanh như Zeraora, không lực như Hoopa, nhưng nó luôn là kẻ đứng vững cuối cùng, bước lên nghịch cảnh để đảo chiều trận đấu theo cách nó muốn. Magearna là cỗ máy cổ xưa, trái tim kim loại và là minh chứng rằng chiến thắng không cần vội, chỉ cần vững chắc. Một đứa trẻ được sinh ra từ đại dương sâu thẳm, mang trong mình sự thuần khiết của biển cả, nhưng cũng là sức mạnh không thể lường trước. Manaphy, Pokemon duy nhất trong nhóm huyền ảo có thể sinh sản, nhưng đừng vì vậy mà đánh giá thấp nó. Vì khi Trailglow được kích hoạt, toàn bộ mặt trận sẽ chìm trong sóng lũ sát thương đặc biệt.
Manaphy có vẻ ngoài hiền hòa, thuộc nhóm Pokemon con nít như Phione, nhưng khác hoàn toàn. Manaphy là cỗ máy càng quét tim bằng đặc công khi được setup đúng. Với chỉ số đồng đều và chiêu búp mạnh nhất game, Tail Glow, Manaphy có thể dọn sạch cả đội hình trong một lượt nếu bạn không kịp phản ứng. Tail Glow tăng 3 cấp tấn công đặc biệt cho Manaphy. Nếu được kích hoạt thành công, thì mọi chiêu thức sau đó được nó tung ra đều là một trận đại hồng thủy quét sạch cả sàn đấu. Với nội tại Hydration, dù không quá đáng sợ, nhưng cũng đủ tốt để Manaphy phát huy cực đại công năng trong một đội hình Red Team cơ bản. Điều bạn cần làm khi sử dụng Manaphy là hãy đưa cho nó một đồng đội bảo kê đủ tốt để Tail Glow được kích hoạt. Sau đó thì... làm gì còn sau đó cho đối thủ nữa đâu. Manaphy không màu mè, không quá nhanh, không đòn độc đáo, nhưng nó là làn sóng dân trào. Khi bạn nhận ra sự hiện diện của nó thì đã quá muộn để chống lại. Manaphy là nhân ngư cổ đại, hoàng tử của mưa và là cơn thủy triều nhấn chìm mọi chiến thuật nếu bạn để nó set up một lượt. Mỗi nghìn năm, khi sao băng bay ngang trời, Jirachi tỉnh giấc. Người ta tin rằng nó có thể ban điều ước, biến giấc mơ thành sự thật. Nhưng trên chiến trường, điều ước của Jirachi không phải là lòng tốt, mà là cơn ác mộng dài đến vô tận, nơi đối thủ không bao giờ có cơ hội tấn công. Chỉ một tiếng clean của Iron Head là trận đấu rơi vào chuỗi choáng không hồi kết. Jirachi là một trong những Pokemon huyền ảo được yêu mến nhất, nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa. Bên trong cơ thể nhỏ bé đó là một chiếc binh Stone đích thực, chuyên gieo rắc sự bực bội. Với combo chiêu thức và kỹ năng hoàn hảo để khống chế đối phương, Jirachi biến mọi lực đánh của bạn thành trò me rủi. Nội tại Serene Race cùng hàng loạt chiêu thức có hiệu ứng khống chế phụ biến Jirachi trở thành một cỗ máy khống chế cực điên rồ và dễ gây ức chế tột độ cho đối thủ hoặc cho chủ sở hữu. Với khả năng nhân đôi hiệu quả của hiệu ứng chiêu thức, Jirachi ra sân không phải để kết liễu đối thủ mà để gây ra sự tổn thương về mặt tinh thần, khiến chúng chỉ biết câm lặng đứng nhìn bất lực mà chẳng thể phản kháng. Jirachi không chói sáng rực rỡ như Victini, không dọn tim trong một lượt như Manaphy, nhưng nó là nỗi ám ảnh kéo dài. Thà là bị quét sạch rồi thua, chứ thua trước Jirachi là một cái gì đấy cực kỳ ức chế. Nó thậm chí có thể khiến bạn từ bỏ giấc mơ trở thành bá chủ Pokemon luôn rồi đấy. Jirachi là ngôi sao điều ước, kẻ gieo rắc khống chế và là thước đo cho sự kiên nhẫn trong mọi trận chiến. Thần rừng cổ xưa, sứ giả của hòa bình. Đừng để vẻ ngoài thân thiện đánh lừa bạn. Celebi không chỉ gieo mầm cây cỏ, nó gieo rắc nổi kinh hoàng chiến thuật cho các đội hình Stone và Control. Là Pokemon huyền ảo đại diện cho Gen 2, Celebi mang trong mình sự cân bằng tuyệt đối về chỉ số, nhưng không chơi theo lối đánh úp. Thay vào đó, Celebi là bậc thầy chiến lược, người giữ nhịp trận đấu, người điều khiển trạng thái, đòn buff, hazard hoặc đơn giản là tường cây bất tử. Nội tại Nature Kills giúp Celebi tự chữa thương khi rút lui, giúp nó rất phù hợp với các chiêu như U-turn hoặc Baton Pass, liên tục ra vào một cách cực kỳ khó chịu. Chưa kể, Celebi còn học được một đống chiêu thức có khả năng phục hồi như Leech Seed, Recover hay Heal Bell, giúp nó trở thành một pivot, tanker, Stone vô cùng lý tưởng. Celebi không đánh để thắng, Celebi sống lâu hơn bạn rồi chiến thắng sau cùng. Celebi không đến để làm tâm điểm, không highlight, không one shot, nhưng nó giữ nhịp trận và khiến team bạn vận hành đúng hướng suốt 10 lượt, 20 lượt, thậm chí là cả trận. Celebi là sứ giả thời gian, người giữ nhịp chiến đấu và là chiếc rễ bám chặt lấy chiến thắng từng chút một. Ok, ở trên là phần đầu tiên về các Pokemon huyền ảo của tôi. Vì thời lượng video không cho phép nên chúng ta sẽ còn gặp lại những Pokemon đặc biệt này ở video tiếp theo nhé. Và tất nhiên, để không bỏ lỡ video đầy hấp dẫn ấy thì nhớ ấn vào nút đăng ký phía dưới nha. Mọi người thấy sức mạnh của Pokemon huyền ảo thế nào? Có đáng để được unban trong các sự kiện chính thức không? Để lại ý kiến cá nhân phía dưới phần bình luận cho tôi biết với nhé. Nếu thấy video hấp dẫn, đừng tiếc với tôi một nút like cũng như share video đến với toàn thể các nhà huấn luyện ngoài kia nha. Giờ thì cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo trên sóng Leo Leo VGC.